everyone, welcome to Tam Nam One Secondary School English for Grade 8. Our lesson today is Lesson 1 of Unit 4, Disaster. Lesson 1.1, Vocabulary and Reading. Cô xin chào các em, chào mừng các em đến với trường Trung học cơ sở Tam Đông 1. Hôm nay, cô và các em sẽ cùng đến với bài học số 1 của Unit 4 với chủ đề là những thảm họa. And now we can talk about disaster, and we will begin with the vocabulary. Phần học đầu tiên sẽ là phần từ mới, nói về những thảm họa. The first time, we will find out some type of disaster. Now everybody, please look at the picture, listen and repeat. Typhoon, typhoon. Blizzard, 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 blizzard. Drought, drought. Wildfire, wildfire. Flood, flood. Avalanche, avalanche. Landslide, landslide. Earthquake, earthquake. Tsunami, tsunami. Heat wave, heat wave. Okay, everyone. Today we have learned 10 new words about the natural disaster. And now we have a look at the list of them. Listen and repeat. Để hiểu rõ thêm về các từ mới ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau đọc lại một lần nữa nhé các em. Typhoon, Typhoon, blizzard, blizzard, drought, drought, wildfire, wildfire, flood, flood, avalanche, avalanche, landslide, landslide, tsunami, tsunami, earthquake, earthquake, heat wave, heat wave. Match the words with the picture. Listen and repeat. For example, number 1, typhoons. Student, please look at the picture and can you guess what disaster is it? Number 1 is done already. This is an example. Typhoons in number 1. Typhoon, what does it mean, class? Yeah. Typhoons có nghĩa là bão nhiệt đới. Great job. And number 2, what is it? Number 2 is earthquake. Earthquake là gì đây? Let's see. earthquake, Yes, that's right. Earthquake có nghĩa là động đất đúng không nào? Who can guess what's in number 3? Number 3 is tsunami. Now let's see. tsunami, Yes, that's right. It's correct. Tsunami, it means sóng thần. And number 4. Number 4 is a flood, flood. Đúng rồi. Chúng ta có từ flood, có nghĩa là lũ lụt ha các em. The next one, number 5. Chúng ta thấy hình gì nào?
Number 5 is wildfire. Let's see. Wildfire. Đúng rồi, wildfire là cháy rừng. How about number 6? Number 6 is đây nào. Đây là bão nhưng mà là bão tuyết đúng không nào? Bão tuyết chúng ta có từ blizzard. Blizzard. Oh yeah. Very good answer. How about number 7? Number 7 is heat wave. Heat wave. Heat wave. Heat wave có nghĩa là sóng nhiệt hay gọi là đợt nắng nóng. Number 8. Chúng ta nhìn thấy đất nứt nẻ khô cằn. Đúng không? Là hạn hán kéo dài. Hạn hán chúng ta có chữ gì đây? Drought. Nào, drought đúng không cả lớp? Who can answer? Okay, yeah. Drought. Excellent. Drought. Drought. And number 9 is có đất đá nè, đất đá mà bị trượt xuống sườn dốc là chúng ta có từ là lở đất hay là sạt lở, đúng không nào? Sạt lở là từ landslide. Landslide. Landslide, that's right. And number 10, the last one is từ cuối cùng là gì nào? Avalanche. Avalanche. Avalanche là tuyết lở. Đúng rồi. Good job, everybody. Move to the next page. Now, we are going to play an interesting game to remember the new words. Is it okay? Okay, everybody, please look at the new words and the picture. I have some picture on the screen and I have some spaces of the words. You have to complete the words and then move them to their picture. Bây giờ chúng ta sẽ chơi một trò chơi để cùng nhau nhớ lại bài học ngày hôm nay. Các bạn vui lòng là hoàn tất những cái từ vựng, sau đó hãy di chuyển chúng đến những bức hình tương ứng nhé. Number 1, chúng ta làm nhanh ha. Number 1 is typhoon. Correct. Number 2 is earthquake. Right. Number 3 is tsunami. Good job. Number 4 is flood. Number 5 is wildfire. And number 6 is blizzard. Now move to the next page, please. Number 7 is heat wave. Okay, excellent. Number 8 is drought, hạn hán ha. Number 9 is landslide. Right job. And the last one is avalanche. Okay. I'm really happy when you can recognize the kind of disaster. Now we will read the quick facts on a website about a famous disaster. Which of the following topics is not mentioned? Nào, bây giờ chúng ta hãy đọc thông tin nhanh trên một trang web về một thảm họa nổi tiếng. Chủ đề nào sau đây không được đề cập? A. Where it happened? Nó đã xảy ra ở nơi nào? B. The damage it caused. Thiệt hại nó đã gây ra. C. How people stay safe.
Làm thế nào mọi người giữ an toàn? Các em hãy lắng nghe và đọc thầm theo bài đọc nhé. Now, C. listen and repeat. Listen and read. Now listen and read. What was the biggest typhoon? The biggest typhoon was Typhoon Tip. Where was Typhoon Tip? Typhoon Tip happened over the Pacific Ocean. It affected parts of many countries, including Japan, the Philippines, North and South Korea, and China. When was Typhoon Tip? Typhoon Tip lasted from October 4th to October 24th, 1979. How much damage did Typhoon Tip cause? Typhoon Tip caused lots of rain and floods on islands in the Pacific Ocean. In Japan, floods damaged 22,000 homes and 27 bridges. The storm left 11,000 people without a home. It also caused millions of dollars of damage to farms. How many people died in Typhoon Tip? 99 people died from Typhoon Tip. The storm caused a fire in Japan. The fire killed 13 people and hurt 68 others. It also caused lots of floods in Japan. The floods killed 42 people and 44 other people died on boats at sea. C. After reading the text, we can easily find out the information related to the answer A and B by the heading of the paragraph, but we cannot find anything for C. Sau khi đọc bài đọc, chúng ta có thể dễ dàng tìm ra thông tin có liên quan đến câu trả lời A and B ở phần đầu của đoạn văn, nhưng chúng ta không thể tìm được bất cứ thông tin nào cho phần C. Vậy đáp án của chúng ta ở đây là chọn đáp án C. How people stay safe. Làm thế nào để mọi người giữ an toàn? Now let's check the answer. Yes, that's right. Very good. Đáp án C là câu trả lời không được đề cập đến trong bài. Now we move to task B. Read and write true, false or doesn't say. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đọc lại và viết true, false hoặc là doesn't say nhé các em. Nếu đúng thì mình sẽ viết chữ true, sai thì mình viết chữ false và không được đề cập đến thì mình viết là doesn't say. According to the website, theo như trang website cho biết, câu number 1. Typhoon Tip was the biggest tsunami ever. Bão Tip là trận sóng thần lớn nhất từ trước đến nay. Đúng không nào? Theo thông tin cho rằng Typhoon Tip was the biggest typhoon. Cơn bão lớn nhất là bão Tip, chứ không phải là bão Tip là trận sóng thần lớn nhất từ trước đến nay. Nên chúng ta sẽ chọn đáp án là false. Okay, it's done already. Move to number 2. Number 2. The typhoon affected Japan, South Korea, and Vietnam. True or false? Or doesn't say? Now, let's check. Yeah, false. Cơn bão ảnh hưởng đến Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam. Là sai nha các em. Bởi vì sao? Nào, xem thử nào. Bởi vì sao nào? Bởi vì cơn bão
chỉ ảnh hưởng đến các khu vực của nhiều quốc gia bao gồm là Nhật Bản, Philippines, Bắc Triều Tiên và Nam Triều Tiên. Nam Triều Tiên là Hàn Quốc đó các em, với lại Trung Quốc, chứ không có ảnh hưởng đến Việt Nam. Vậy cho nên đáp án này là sai ha. The next one, number 3. Number 3. Typhoon tip lasted longer than any other storm. Câu này có nghĩa là cơn bão. Number 3. Typhoon tip lasted longer than any other storm. Bão tip kéo dài hơn bất kỳ cơn bão nào khác. Đúng hay sai nào cả lớp? Bài các bạn có thể là không phải là đúng hay sai, hoặc là có thể là nói là không được đề cập đến. Nếu mình đã đọc qua mà không có thấy đúng hoặc sai, chứng tỏ là mình sẽ chọn là không có đề cập đến trong bài ha. Lớp doesn't say. Okay, that's right. And number 4. The storm damaged more than 20,000 homes. Number 4. The storm damaged more than 20,000 homes. Cơn bão đã làm thiệt hại hơn 20.000 ngôi nhà. Thì ở đây các bạn có thể là đọc lại và mình biết là số lượng ha, số lượng mà cơn bão đã làm thiệt hại đến. Các bạn cho biết là true or false. True, yes. Very good answer. Các bạn có thể thêm qua thông tin lại một lần nữa để mình kiểm chứng lại ha. Đây. Lũ lụt đã làm hư hại hơn 22.000 ngôi nhà và 27 cái cầu. Đáp án mình đưa ra là đúng hết rồi ha. Thì mình sẽ kiểm chứng lại một lần nữa. Rồi, các bạn hãy sửa bài vào trong vở của mình ha. Please write them down on your note. Typhoon Tip is a famous disaster in the world. What can you remember about Typhoon Tip? Please write them down in your notebook. The life after a typhoon is really difficult for everyone in that area. It can kill many people and make more than 1,000 people homeless. It's terrible. And here's some steps for everyone to prepare for a typhoon. I suggest something that you can do to reduce the damage and to be alive. Number 1, you should cut some branches. Number 2, you should buy some food. Number 3, you should buy some oil. Number 4, you should check the roof. And number 5, you should check the door. And number 6, you can buy some candles. At the end of the lesson today, I would like to tell you do some activity at home. Learn by heart vocabulary. Do the exercises on pages 28 and 29. Do the exercises on page 20 in workbook. Read the next lesson pages 35 and 36 in student book. Okay. Thank you for your listening. Bye bye.